Xin chào các bạn. Thì bài đáp trước chúng ta đã cùng làm thực hành xây dựng một cái hệ thống Radius Server để support WPA Enterprise, sử dụng BIP, nghĩa là mình sử dụng username và password để mình login vào hệ thống Wi-Fi Thì bài lab này mình sẽ nâng cấp lên, mình sẽ sử dụng TOS, nghĩa là mình sẽ sử dụng certificate để mình chứng thực Rồi, ok. Thì đầu tiên thì để sử dụng certificate thì mình cần phải cài một cái CA CA server. Thì thông thường CA này bắt buộc mình sẽ phải cài lên một cái máy server khác, nhưng ở đây mình sẽ cũng cài lên cái máy chung cái máy domain cho nó tiết kiệm cái tài nguyên. Rồi, tại vì mình làm lab. Ok. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình cài CA Rồi mình sẽ cài bằng PowerShell. Rồi mình sẽ cấu hình CA và tạo cái sơ 15 Cái này nó sẽ khác cái sơ lần trước Cái sơ lần trước chỉ là cái bé bé để mình làm lab thôi, test nhanh thôi. Ok. Rồi, sẽ copy trước Rồi do cái exploit mình nó không hỗ trợ WPA 3 thì mình vẫn tiếp tục sử dụng WPA 2 Enterprise nó cũng na ná nhau cả. Rồi mình sẽ cấu hình cái này. Yes. Ok. Kiểm tra store. Rồi bây giờ mình đã có một bộ root CA tự ký nhưng mà chuẩn Enterprise. Rồi bước số 2 mình sẽ tạo template cho client Rồi mình sẽ vô cái run. Rồi bây giờ mình sẽ duplicate một cái template có sẵn. Bây giờ mình sẽ edit lại theo ý của mình. Rồi bây giờ mình sẽ tìm cái template user Rồi đây template Rồi mình sẽ duplicate Rồi bây giờ mình làm từng bước cẩn thận. Rồi tab general. Rồi mình đặt tên đặt tên Wi-Fi user. Rồi ok. Tab subset, chọn supply in the request supply in the request. Tab subset supply in the request. Rồi ok. Tab secure authenticated user. Tab secure. Rồi đây. Rồi cho cái quyền enroll đây. Enroll. Rồi tab attention. Rồi phải có client authentication. Client đây. Rồi có client authentication. Rồi nếu không thấy thì apply sẽ lại, chọn profile mới tạo ra, rồi vào tab attention tiến hành add thêm. Rồi
Rồi mình có rồi ha, đó có rồi. Rồi application boolean edit, rồi OID mình edit luôn cái coi. Đây, edit, rồi object identify, rồi 136157731, rồi ok giống ha. Rồi ok, cancel đi, không có add, rồi mình chỉ double check lại thôi. Rồi có cây digital signal, có cái này không? Rồi key, rồi có digital signal ha, digital, rồi ok apply, ok. Rồi mình đã có cái wifi user ở đây ha. Rồi mình ngó lại sơ cái client, rồi digital signal, rồi ok. Rồi tiếp theo đưa template này vào CA để lên có thể request cái certificate ha. Rồi mình sẽ chuyển qua sơ, rồi mình tạm thời đóng lại này đi. Chuột phải vô certificate template, chọn new certificate template, đây chuột phải chọn new issue, rồi tìm wifi user, tìm cái template nãy mình duplicate lên mình tạo ha, wifi user đây. Rồi ok, rồi có wifi user. Rồi issue phát hành cái này ha. Rồi do ở đây mình cài CA chung với lại cái domain này, thành ra mình sẽ không dùng cách này ha, mình sẽ dùng cách phía dưới. Rồi mình dễ vô MMC ha, MMC, đóng này luôn đi. Rồi mình add ha, rồi requester export certificate, rồi add vô. Rồi personal certificate, rồi finish. Finish ok. Rồi personal, rồi chọn phải on start, request new, request new, ok net luôn. Rồi chọn wifi user, rồi chọn wifi user, rồi chọn more info, more info, rồi mình làm cẩn thận từng bước ha. Nhập user dùng để join wifi, rồi
view principal name, view principal name ha, view principal name. Rồi value, value là cái hôm qua mình tạo wifi user ha. Mình sẽ sử dụng lại cái account này ha, copy rồi mình dán vô đây ha. Ok, rồi add vô. Ok, enroll. Hai enroll. Ok, enroll. Rồi finish. Rồi rồi vậy là từng user mình phải manual mình làm bước này riêng ha. Đó. Rồi bước số 3 mình sẽ export ra cái private key ha. Rồi search vừa tạo. Rồi đây search vừa tạo wifi user ha. Ok, on task export next export private key .bfx đem password. Rồi bfx rồi mình đặt password ha, cái nó bảo mật ha. Khẩu rồi mình đặt 124 này. Rồi tập tạm vậy ha. Ok, rồi xuất ra file browse. Rồi mình xuất ra desktop đỡ đi. Rồi file user save lại net edit. Ok, rồi kiểm tra. Rồi có ha. Rồi có. Rồi tiếp theo cần phải export luôn cái root CA nữa mới đủ bộ ha. Rồi vô đây. Đây. Đó, lab. Rồi. Rồi, cái đây là tên của cái PC name của cái server này ha. Ví dụ server đây mình đặt tên là NBSD server nè. Đó. Rồi chuột phải chọn property. Đó, mình cẩn thận cái này, chuột phải property. Đó. Tab general, view user. Rồi, view user. Đó. Rồi. Detail, copy to file. Detail, copy to file. Net. Rồi. Chọn base 64. Chọn đường dẫn. Rồi chọn base 64. Rồi chọn đường dẫn. Rồi đặt tên root CA hãy dễ tùy mình ra và đặt ra ngoài desktop luôn. Rồi root CA ví dụ ha, save lại nè, finish. Rồi ok. Rồi vậy là coi như mình có bộ hai cái file ha, hai file. Rồi một cái private key, một cái root CA ha. Rồi bây giờ mình sẽ chỉnh lại cái Radius server để sử dụng cái TOS ha. Rồi mình sẽ vô Radius server. Rồi mình có sẵn đây, mình mở bữa giờ ha. Rồi mình sẽ edit network policy.
Rồi network policy, rồi mình property nó lên ha, property. Rồi rồi sao nữa, rồi phần này ha, constraint authentication method nè, rồi thêm cái smart card và remove các còn lại, add thêm smart card nè, rồi ok, rồi remove rồi mình edit cái smart card nha, rồi mình phải chọn đúng cái sơ nha, rồi cái sơ nào, rồi cái này ha, cái sơ, rồi ok, chọn đúng ha, chính xác ha. Rồi bỏ tích trong một rescue, bỏ hết ha, mình lưu ý ha, bỏ, rồi apply, ok, rồi map in user ha, rồi mở AD user, rồi đây user mình thấy mình tạo nè, đó tab account, rồi hôm bữa mình làm có đúng không nha, coi như mình làm lại bài cũ thôi, ra có những cái bước nó giống đó, ra mình không cần lặp lại. Rồi giống ha, rồi, ok, rồi test ha, ok, PowerShell CLS, rồi wifi user true ha, rồi nó ra giống rồi ha, rồi bây giờ bắt đầu mình test mình join wifi ha, rồi vậy là muốn vậy thì mình phải cần hai cái file share nãy ha, cái một cái file root CI và một cái file là có cái private key đó. Rồi bây giờ bạn muốn test trên phone thì mình phải import nó trên phone ha, bây giờ đây mình sẽ không test trên phone, mình sẽ test ở trên cái laptop ha, cho nó dễ làm lab quay clip được. Rồi bằng điện thoại thì các bạn có thể làm theo hướng dẫn đây ha. Rồi bây giờ mình sẽ cần copy hai cái file này về ha, rồi copy hai file này, copy rồi copy, rồi mình bỏ đợi đây ha. Rồi tiếp theo rồi import root CA trước ha, rồi vô chết root CA, import root CA, rồi chết root CA, rồi import ha, import root CA, rồi mình rao tới cái file root CA ha, root CA, rồi open, next luôn, finish, rồi có cái nào cũ mình xóa bớt ha, cái này cũ nè, xóa đi, ok. Rồi tiếp theo import cái certificate có cái private key, rồi mình sẽ vô đây đi tới personal sơ, rồi personal sơ, rồi
import. Rồi import, rồi bắt đầu mình sẽ test cho wifi ha. Rồi import import route. Đây, wifi user open, là nãy có một cái password là 124 mình đặt á, rồi mình gõ lại ha, 1234. Rồi coi có dấu cần phải dấu check gì không. Rồi ok, không có gì hết ha, không lưu gì hết. Nét. Rồi ok. Cái này cũ nè, bỏ luôn đi. Rồi này bỏ luôn đi, cũ. Rồi cái này bỏ luôn nè, mấy bạn lớp trước bỏ đi. Ok. Rồi ok. Rồi bây giờ mình test ha. Test. Rồi test. Test. Rồi bây giờ mình forget nó đã. Forget. Rồi ok, làm lại ha. Rồi chỗ này thay vì mình nhập username với password đúng không, thì mình bấm là connect using certificate nè. Đó. Rồi bây giờ lỗi ở đâu? Rồi lỗi đâu? Rồi muốn biết lỗi đâu thì mình sẽ vô event viewer ha. Rồi, event viewer. Rồi mình nghĩ lại thử coi có gì không. Rồi event viewer. Rồi, mình có thời gian mình mới connect đây 5 giờ 42. Đây 5 giờ 42. Audit fail. Fail. Reason có không? Rồi nó đang báo cái lỗi này ha, code 16. Ok.